Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh Gốc Cà phê Sài Gòn Phố. Hôm nay mình xin gửi đến các bạn đề tài về sử dụng nước chanh gừng sả để mà làm thứ nước uống để tăng sức đề kháng trong mùa dịch nha các bạn. Trước hết mình xin điểm qua một số tin về tình hình dịch Covid ở Việt Nam nha các bạn. Các bạn nhìn thấy đây là những chiếc lều mình đã sưu tầm được và cũng tượng trưng cho vấn đề của các doanh nghiệp tại Việt Nam. Các doanh nghiệp còn sản xuất trong khu công nghiệp phải thực hiện theo chỉ thị của chính phủ. Và những cái chiếc lều này là để cho công nhân ăn ngủ tại chỗ. Và cũng phải đặt sắp xếp cách nhau 2 mét theo đúng quy định 5K đó các bạn, chứ không phải để như vậy. Đó là cái thực hiện là 3 tại chỗ hay là 1 cung đường 2 địa điểm. Tức là sản xuất, ăn và nghỉ tại chỗ. Còn 1 cung đường 2 địa điểm tức là một con đường từ nơi rước công nhân ở cho đến nơi sản xuất làm việc. Công nhân được sắp xếp tập trung tại một điểm và xe đến rước đưa tới nhà máy. Làm như vậy với cái mục đích là để cho công nhân không có được tiếp xúc với bên ngoài đó các bạn, để đảm bảo cho sản xuất là không có bị nhiễm Covid. Nếu doanh nghiệp nào không thực hiện được những cái điều này là phải đóng cửa. Còn đây là tòa nhà Landmark 81 đã bị phong tỏa từ tầng 6 đến tầng 12 rồi các bạn. Do có ca nhiễm ở trong tòa nhà này. Tòa nhà Landmark này là có 81 tầng, trong đó có 3 tầng hầm. Và đã được đưa vào sử dụng vào tháng 7 năm 2018. Địa chỉ là thuộc phường 22 quận Bình Thạnh đó các bạn. Mời các bạn xem qua tình hình dịch Covid ở Việt Nam trong những ngày qua. Có những tín hiệu khả quan là về vấn đề bệnh nhân đã được chữa khỏi rất là nhiều. Từ ngày 21 là 587 ca khỏi bệnh mà đến ngày 22 là được trên 1.000 ca và trên ngày 23 tháng 7 là trên 2.000 ca. Khi xuất viện cũng phải được theo dõi cách ly tại nhà trong 14 ngày nữa các bạn. Và sau đây là những lưu ý khi mà sử dụng cái nước uống sả gừng chanh. Đây các bạn xem các nguyên liệu. Các cái loại nước uống này thì mình phải chú ý nhất là các nguyên liệu, mà trong đó là có gừng là cái nguyên liệu là quan trọng nhất. Tại vì gừng nó có tính chữa bệnh nhưng mà nó cũng rất là dễ bị dập hoặc là hư, thì khi mà mình đã sử dụng thì nó gây ra chất độc rất là nguy hiểm. Các bạn chú ý nếu mà gừng còn tươi là cái ruột nó phải là trắng vàng đều. Còn khi nó đã hư thì nó đã cũ rồi là nó có sinh ra chất độc, là khi mình cắt ra bên trong nó màu xanh đó các bạn. Hoặc là nhìn bên ngoài không thấy dập nhưng mà mình gọt ra thì mình cũng thấy nó bị dập, là mình cũng phải bỏ. Không có được sử dụng các cái gừng này. Đây các bạn nhìn thấy gừng này mình ở bên ngoài rất bình thường nhưng bên trong nó đã dập, và mình có chỗ một phần dập và một phần chưa dập, nhưng mà mình cũng vẫn phải bỏ hết vì chất độc nó đã lan sang cái phần bên chưa dập rồi. Rồi sau đây là cách nấu của cái loại nước chanh gừng sả này. Nó có thêm đường phèn nữa, và sau khi mình nấu xong mình có thể bỏ thêm mật ong hoặc là chanh để mà mình uống. Và một số trường hợp mà cần lưu ý khi sử dụng cái nước này đó các bạn, rất quan trọng là tại vì những người có bệnh hoặc là đang uống thuốc để chữa bệnh, khi mà kết hợp với uống nước gừng này nó rất là nguy hiểm, nó sẽ tác dụng nguy hiểm cho người bệnh. Sở dĩ như vậy là vì trong các cái loại thuốc đó nó đã có chứa gừng rồi, nếu mình sử dụng thêm thì nó sẽ là quá liều cho người sử dụng. Cho nên khi mà mắc những các chứng bệnh trên mà sử dụng gừng thì phải cẩn thận. Và nhất là đang sử dụng thuốc để chữa các bệnh đó nữa, tốt nhất là không nên sử dụng gừng nhiều. Và một điều quan trọng nữa là phải sử dụng ban ngày, không có được sử dụng ban đêm, đó là điều cấm kỵ. Trên đây là một số thông tin về cách sử dụng gừng rất quan trọng, các bạn cần chú ý. Và những kiến thức kinh nghiệm này rất cần thiết để cho bảo đảm cho sức khỏe của mình và gia đình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và xin hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo nha. Các bạn nhớ đăng ký, like, share để ủng hộ mình nha các bạn.